Chào bạn, hy vọng bạn đã quay video công chiếu tuần này rồi. Trong video đó mình đã giải thích tại sao rất khó có thể khuyến khích người thành phố sinh con. Và trong video hội viên hôm nay mình sẽ kết hợp lý luận của một nhà nghiên cứu rất quan trọng. Mình tin rằng đa số người họ môn kinh doanh đều sẽ biết ông ấy, Peter Drucker. Ông ấy được coi là cha đẻ của ngành quản trị kinh doanh hiện đại. Ông ấy có nói rằng hình thái xã hội bây giờ có 4 loại: xã hội nông nghiệp, xã hội thương nghiệp, xã hội công nghiệp và xã hội trí thức. Nếu chúng ta từng cái xem xét chúng sẽ ảnh hưởng hành vi công nghệ như thế nào nói riêng, chúng ta sẽ phát hiện dù sao chúng ta chỉ có thể dựa vào nghề làm nông sinh con. Và dựa trên mô hình của 4 loại xã hội này, chúng ta cũng có thể suy đoán tương lai của một quốc gia. Đầu tiên chúng ta bắt đầu xem xét xã hội nông nghiệp. Nhân loại sáng tạo ra xã hội nông nghiệp vào 8.000 năm trước. Mấy bạn chú ý, khi nhân loại mới bắt đầu từ xã hội săn bắt hái lượm bước vào xã hội nông nghiệp, chưa có phân biệt rõ ràng của địa chủ và nông dân, mỗi người đều có tất tay là kích thước giống nhau. Xin hỏi ai có cơ hội thành công nhiều hơn trong tương lai? Nếu có ai trả lời rằng tất nhiên là những người giỏi làm nông hơn, xin để mình báo cho bạn rất đáng tiếc, đó không phù hợp với tình hình thực tế của nhân loại. Tình hình thực tế của nhân loại là ai có thể sinh con trai nhiều hơn, ai sẽ có cơ hội thành công nhiều hơn. Tại vì con trai của họ có thể tạo nên một quân đội đi chinh phục những người giỏi làm nông. Họ không cần đích thân làm nông, họ để người ta làm nông cho họ. Đó chính là nguồn cội của quốc gia. Đó là vì sao ở trong xã hội nông nghiệp có thói quen trồng năm kinh nữ. Đó là vì từ thời xa xưa, ai sinh nhiều con trai thì ai sẽ có cơ hội trở thành người chinh phục và cũng có thể chiếm được nhiều đất. Đến khi bây giờ, tư duy của xã hội nông nghiệp vẫn tồn tại, vẫn sẽ ảnh hưởng hành vi của những người sinh sống ở nông thôn, tức là sinh nhiều con. Đó cũng là một điều rất tự nhiên. Tại vì khi người ta sinh sống ở nông thôn, phải đối mặt với các loại thử thách của thiên nhiên, cho nên có tổng cơ sinh con, tăng thêm một thành viên gia đình thì có thể tăng thêm một người hỗ trợ trong cuộc sống. Thật ra những quốc gia có vấn đề về lão hóa dân số đều có ý thức rằng khuyến khích người dân sinh con, dù sao đều phải dựa vào người nông thôn. Bây giờ người dân Trung Quốc không muốn sinh con là vì đa số người dân đều sinh sống ở thành phố và người trẻ không muốn quay trở về nông thôn. Bạn có biết Lý Tự Thất không? Mình biết ở Việt Nam cô ấy rất nổi tiếng. Có nhiều người Trung Quốc nói rằng ở Việt Nam có nhiều YouTuber họ theo Lý Tự Thất. Thật ra bản thân Lý Tự Thất cũng là học theo người ta, là học theo người Nhật Bản. Năm 2014 có một phim Nhật Bản có tên là Little Forest. Câu chuyện là có một cô gái từ thành phố quay trở về nông thôn. Toàn nội dung của phim này là cô ấy làm thế nào để vừa làm nông vừa làm các loại món ăn nông thôn. Phim Nhật Bản đó là công chiếu vào năm 2014. Chính là vào năm nay, chính phủ Nhật Bản đưa ra một kế hoạch gọi là địa phương sáng sinh, tức là khuyến khích người dân quay trở về nông thôn, khuyến khích họ sinh con ở nông thôn để giải cứu vấn đề lão hóa dân số Nhật Bản. Phim Nhật Bản Little Forest chính là vì phối hợp với kế hoạch này, cám dỗ người thành phố quay trở về nông thôn. Chân năng của Lý Tự Thất cũng vậy. Không gian ở nông thôn rộng rãi hơn, có nhiều con cũng không cảm thấy chật chội. Nếu sống với ông bà, khi đẻ ra một con, ông bà có thể hỗ trợ hai vợ chồng chăm sóc. Sau 3 năm đẻ ra một con nữa, ông bà vẫn tiếp tục hỗ trợ. Sau 3 năm nữa đẻ ra con thứ ba, con thứ nhất đã 6 tuổi rồi, có thể hỗ trợ chăm sóc em gái, em trai rồi. Và sau đó mỗi năm đẻ con ra đều không cần lo lắng khó chăm sóc, tại vì em trai chị gái có thể hỗ trợ bố mẹ rồi. Đó là bí quyết tại sao người nông thôn có thể cỡ đẻ 5-6 con ra nhưng không có thời gian chăm sóc. Chủ là sinh con luôn luôn phải dựa vào nghề làm nông. Nhưng bây giờ là thời hiện đại rồi, xã hội nông nghiệp chỉ tồn tại ở nông thôn. Bây giờ đa số người dân là sinh sống ở thành phố, và ở thành phố là có xã hội thương nghiệp, công nghiệp và trí thức. Chúng ta sẽ phát hiện chúng không chỉ là không thể khuyến khích người dân sinh con, trên bản chất sẽ ảnh hưởng người ta không muốn sinh con. Khi nhân loại bắt đầu xây dựng thành phố, đó là vào khoảng 5.000 năm trước, là vì muốn tạo nên một xã hội thương nghiệp, tức là tạo nên một không gian có thể tập trung các sản phẩm từ các nông thôn xung quanh để người ta mua bán với nhau. Đó là vì sao cùng từ đô thị có chớ thị ý là thị trấn. Ok, xin hỏi trong xã hội thương nghiệp ai có cơ hội thành công nhiều hơn? Đáp án là những người có nắm bắt được phương tiện di chuyển sẽ có cơ hội thành công nhiều hơn, tại vì họ có thể thu công nhiều sản phẩm từ khu vực rộng rãi hơn, cho nên họ có thể kiếm được nhiều tài phú hơn. Đó là vì sao vào ngày xưa người dân du mục mạnh mẽ hơn người dân nông nghiệp,
tại vì họ nắm bắt được kỹ thuật cưỡi ngựa. Sau đó người châu Âu nổi lên vì họ nắm bắt được kỹ thuật đi biển, có thể thu công sản phẩm nhiều hơn người dân du mục ở xã hội thương nghiệp, có thể khuyến khích người dân có tham mạ với thế giới bên ngoài, thích tìm hiểu các thông tin và các nơi, muốn di chuyển nhiều và xa, tại vì làm vậy mới có cơ hội thu công các sản phẩm để mua bán, có cơ hội thành công nhiều hơn. Nhưng cuộc sống như vậy không tiền nuôi dưỡng công, tại vì luôn luôn phải đi đi lại làm sao mà có thời gian chăm sóc công. Cho nên trong lịch sử nhân loại, đa số thành phố đều phải dựa vào những dân số thưa dư của nông thôn di chuyển đến thành phố mới có thể duy trì được dân số của mình. Cho nên trong lịch sử nhân loại cũng có nhiều thành phố có hiện tượng là dân số dần dần giảm bớt, cuối cùng sụp đổ. Ví dụ Đế quốc La Mã sau thế kỷ 2 mỗi mấy năm giảm bớt 2% dân số, sau thế kỷ 4 mỗi mấy năm giảm bớt 5% dân số. Đó chính là vì sao Đế quốc La Mã cuối cùng sụp đổ. Và từng quên một điều là sự vĩ đại của Đế quốc La Mã chính là vì nó kiểm soát thương mại của Địa Trung Hải. Sau xã hội thương nghiệp, nhân loại phát triển ra xã hội công nghiệp vào thế kỷ 18. Trước khi xã hội công nghiệp ra mắt, 90% dân số là sinh sống ở nông thôn. Trong video hồi trước mình đã giải thích rồi, quá trình công nghiệp hóa ý là giải phóng sức lao động của nông thôn, làm người nông thôn di chuyển đến thành phố trở thành sức lao động của các nhà máy ở thành phố. Cho nên công nghiệp hóa chắc chắn sẽ đi theo với đô thị hóa, tỷ lệ dân số ở thành phố tăng lên vượt qua dân số ở nông thôn. Xin hỏi, trong xã hội công nghiệp ai có cơ hội thành công nhiều hơn? Đáp án là những người có thể tối đa hóa hiệu quả sản xuất của công nghệ. Tại sao vậy? Xin bạn tần một chút. Có hai nhà máy, các loại điều kiện của chúng đều giống nhau, công số công nhân là giống nhau, kỹ thuật máy móc là giống nhau, chất lượng sản phẩm là giống nhau. Xin hỏi, hai bên cần làm thế nào để chiến thắng đối phương? Chỉ có một biện pháp, bên nào có công nhân là siêng năng hơn, có thể sản xuất nhiều sản phẩm hơn thì bên ấy sẽ thắng. Nhưng mấy bạn chú ý, đó không có ý là bắt công nhân làm việc trong thời gian dài. Nếu vậy thì công nhân sẽ trở thành nô lệ. Xã hội công nghiệp kiểu này chắc chắn không thể duy trì được. Đó có ý là huấn luyện công nhân có thể làm theo chỉ thị một cách chuẩn xác để tối đa hóa công việc mà mình có thể làm xong trong một đoạn thời gian nhất định. Sau đó công nhân có thể tan sở cái gì là công nghiệp hóa, giải phóng sức lao động ở nông thôn và huấn luyện người dân quen thuộc với cuộc sống sớm ra muộn về. Đó chính là sứ mệnh lịch sử chân chính của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cái mảng thổ địa ở Trung Quốc là vì sao? Là vì tiêu diệt địa chủ cũ để người làm nông được giải phóng và có thể tự do di cư đến thành phố làm công nhân, thực hiện công nghiệp hóa của Trung Quốc. Phổ biến hóa giáo dục là vì sao? Là vì huấn luyện người dân đều quen thuộc một cuộc sống là sớm ra muộn về, có trí thức đầy đủ để trở thành công nhân của các nhà máy và nhân viên của các công ty. Nói chung, xã hội công nghiệp có thể khuyến khích người ta sống kỷ luật và sống theo lịch trình. Làm vậy mới có thể tối đa hóa sản xuất lao động của mình, nhưng sẽ không khuyến khích người ta sinh công, tại vì phải sống theo lịch trình làm sao mà có thời gian chăm con. Tất nhiên, nếu người công trưởng thành đến đi học rồi, lịch trình của người công là giống với lịch trình bố mẹ thì có thể dễ dàng hơn. Cho nên bây giờ có xu hướng là người công càng sớm đi học càng tốt. Thật ra đó là hiện tượng của xã hội công nghiệp. Cho nên trong xã hội công nghiệp, nếu muốn khuyến khích người dân sinh công thì chắc chắn là phải gia tăng nhà trẻ. Dựa vào nhà trẻ, bố mẹ mới không cần lo lắng về không có thời gian chăm con. Nhưng mỗi người đều biết chi phí của nhà trẻ rất đắt, cho nên chỉ có một số người có điều kiện thôi. Cho nên dù sao, nếu không có sự bù đắp của dân số nông thôn, xã hội công nghiệp ít khả năng được duy trì được dân số của mình. Nói đến đây, bạn có biết Trung Quốc có chế độ hộ khẩu không? Đó là vì muốn hạn chế người nông thôn chuyển sang thành phố sinh sống. Cố ý không cho người nông thôn lấy được hộ khẩu thành phố, không thể thừa hưởng các loại phúc lợi, ép họ phải quay trở về nông thôn. Sự thiết kế của chế độ hộ khẩu thực sự không khéo để người nông thôn di chuyển đến thành phố làm sức lao động, nhưng cũng ép họ phải quay trở về nông thôn sinh con. Đó là vì muốn chiếm được lợi ích của cả xã hội nông nghiệp và công nghiệp, nhưng kết quả là thất bại. Ngay cả bây giờ đa số người ở thành phố chỉ có hộ khẩu nông thôn, nhưng họ vẫn không muốn quay trở về nông thôn, mặc kệ sự gánh chịu chi phí cuộc sống nhiều hơn những người có hộ khẩu thành phố. Cho nên ở nông thôn cũng thiếu người sinh công, gieo dư cả hái dư, gieo đậu cả hái đậu. Bây giờ nhìn lại, chúng ta không biết tại sao người Trung Quốc không muốn quay trở về nông thôn, nhưng có thể khẳng định là lão hóa dân số của Trung Quốc chính là dư và đậu của chế độ hộ khẩu. Cuối cùng, đến thế kỷ 20, đặc biệt là sau chiến tranh thế giới thứ hai,
nhân loại phát triển ra xã hội trí thức, tiêu biểu là sự phổ biến hóa giáo dục cao đẳng. Trước năm 1980, chúng ta số quốc gia bao gồm quốc gia phương Tây, chỉ có 3% dân số có bằng đại học, và đi theo sự phổ biến giáo dục cao đẳng, dân số công nhân càng ngày càng ít, dân số làm ngành phục vụ càng ngày càng nhiều. Trong xã hội trí thức, càng ngày càng nhiều ngành phục vụ xuất hiện. Mỗi ngành phục vụ đều yêu cầu một môn trí thức chuyên môn. Ngày xưa, chức năng của trường đại học là vì muốn đào tạo tầng lớp tinh hoa và ngành trí thức, họ có trách nhiệm đi mở mang đầu óc của người dân. Nhưng bây giờ, chức năng của trường đại học đã thay đổi rồi. Chúng là vì muốn huấn luyện các loại nhân tài chuyên môn để làm việc trong các ngành phục vụ. Khi người ta đi tuyển dụng nhân viên, không phải là thấy tính cách của người ứng tuyển là tốt hay xấu, chủ yếu là thấy người ứng tuyển có trí thức chuyên môn mà phù hợp với nhu cầu của công ty hay không. Xin hỏi, trong xã hội trí thức, ai có cơ hội thành công nhiều hơn? Đáp án là những người có thể chuyển biến trí thức chuyên môn của mình trở thành tài phú. Trí thức của mình càng ngày càng tăng thêm, tài phú mà mình có thể sáng tạo ra thì càng ngày càng tăng thêm. Cho nên, xã hội trí thức có thể khuyến khích người ta thích học tập, tăng thêm kiến thức của mình, phát triển tài năng của mình. Câu nói học tập suốt đời có xuất hiện, đó là một hiện tượng của xã hội trí thức. Nhưng xã hội trí thức sẽ không khuyến khích người ta sinh công, tại vì chăm công sẽ không tiền cho mình để học tập. Công bé ổn lắm, ngăn cản người ta học tập. Đó là vì sao những quốc gia là tỷ lệ học vấn cao đẳng rất cao thì sẽ có tỷ lệ xuất sinh rất thấp. Các bạn thấy, mấy quốc gia này là có tỷ lệ học vấn cao đẳng cao nhất trên thế giới, và tỷ lệ xuất sinh của chúng đều rất thấp, ít hơn 2,1 con. Không thể duy trì dân số của mình. Chỉ có Israel là lệ ngoại, họ có 3 con, họ có uy hiếp chiến tranh, cho nên có tổng cơ sinh con. Và Hàn Quốc thấp hơn 1 con, đó là hậu quả vì hiện đại hóa quá nhanh. Mình thấy trong tương lai họ phải dựa vào nghề tị nạn của người dân Triều Tiên mới có thể duy trì được dân số của họ. Bây giờ tỷ lệ học vấn cao đẳng của Trung Quốc là 15%, vẫn rất thấp, nhưng tỷ lệ xuất sinh chỉ có 1,7 con. Mình không biết trong tương lai họ có thể dựa vào di dân từ đâu. Quá trình hiện đại hóa của nó rất nhanh, nhanh đến mức là thế giới coi nó là một phép màu. Giá cả ở đằng sau là dân số sẽ giảm bớt trong tương lai. Dựa trên 4 hình thái xã hội của thế giới hiện tại, chúng ta có thể suy đoán trình độ sức khỏe của các quốc gia. Nếu có một quốc gia, người làm nông vẫn có ý nguyện sinh nhiều con, thì trong tương lai, sức lao động của quốc gia đó sẽ không có vấn đề. GDP chắc chắn sẽ dần dần tăng lên, mặc dù bây giờ là nghèo thế nào. Ví dụ, Ấn Độ. Nếu người làm nông của họ không muốn sinh con, có thể dự đoán trong tương lai quốc gia đó sẽ càng ngày càng suy yếu, rất có khả năng sẽ trải qua một chấn động kinh tế. Bây giờ Trung Quốc đã đối mặt với vấn đề này. Có lẽ là vì vậy họ sẽ quay trở về thời đại bao cấp, làm vậy thì có thể bắt buộc người dân quay trở về nông thôn. Kinh tế không quan trọng nữa, sinh con mới quan trọng. Sau đó nếu có một quốc gia, người dân của họ thích mở mang đôi mắt, tìm hiểu thế giới, biết nhiều ngoại ngữ, thì trong tương lai, thương nghiệp của họ chắc chắn sẽ rất phát triển. Họ có tiềm năng khai thác thị trường nước ngoài. Đó cũng là một điểm mạnh của Hàn Quốc. Có nhiều người Hàn Quốc có thể nói được nhiều ngoại ngữ. Nhật Bản thì thua hơn, Đài Loan càng thua hơn. Sau đó, nếu có một quốc gia, người dân của họ sống rất kỷ luật, thì công nghiệp của quốc gia đó chắc chắn rất có tiềm năng. Ví dụ Nhật Bản và nước Đức, công nhân của họ có thể tối đa hóa sản xuất của mình, siêng năng làm việc. Cuối cùng, nếu có một quốc gia, người dân của họ thích học tập, suốt đời đều học tập, thì ngành phục vụ của họ chắc chắn có nhiều tiềm năng. Ví dụ Singapore, ở Singapore có nhiều chương trình học tập cho những người đã làm việc rồi, cho nên trí thức chuyên môn của họ rất cao, thậm chí cao hơn nhiều quốc gia phương Tây.